Thở vào tôi biết là tôi đang được ngồi với Tăng Thân. Thở ra tôi mỉm cười với Tăng Thân. Thở vào tôi biết rằng tôi đang thực tập cho cả gia đình tôi, dòng họ tôi và đất nước tôi. Thở ra tôi mỉm cười với gia đình, đất nước, dòng họ. Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 23 tháng 9 năm 2004. Chúng ta đang vào ngày thứ 3 của khóa an cư thu đông. Pháp môn thực tập của chúng ta là hiền pháp lạc trú, nghĩa là có an lạc và thảnh thơi ngay trong giây phút hiện tại. Hiền pháp lạc trú là một cụm từ được nhắc tới nhiều lần trong kinh điển, không những trong Tam Tạng Pali mà trong Tam Tạng chữ Hán cũng vậy. Hiền pháp nó có nghĩa là những gì đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Và lạc trú có nghĩa là sống một cách hạnh phúc, thảnh thơi và an lạc. Các tố ngày xưa có khi dịch là hiền pháp lạc trú, có khi các ngài dịch là hiền pháp lạc cư. Và nguyên văn tiếng Phạn là Dristadharma Sukha Vihara. Vihara tức là sống, tức là trú, tức là cư hay là trú. Và Sukha là lạc, tức là hạnh phúc. Và Dharma là pháp. Dista là cái mà mình có thể thấy được, sờ mó được, tiếp xúc được ngay trong giây phút hiện tại, gọi là hiền pháp lạc trú. Hiền pháp tức là những cái gì đang thực sự xảy ra trong giây phút hiện tại. Và mình có thể dịch là present moment, tức là giây phút hiện tại. Và hiền pháp lạc trú có nghĩa là sống một cách an lạc thảnh thơi ngay trong giây phút hiện tại. Chúng ta thường nói tới kinh Ưu Bà Tắc ở trong Trung A Hàm. Đây không phải là kinh Ưu Bà Tắc giới, đây là một kinh trong A Hàm Bộ. Và kinh này Đức Thế Tôn đã giảng dạy cho ông Cấp Cô Độc và vào khoảng 500 thương gia đi theo ông ta. Cư sĩ Cấp Cô Độc có rất nhiều bạn, và vì ông được làm đệ tử của Đức Như Lai
và hưởng được rất nhiều hạnh phúc của gia pháp. Cho nên ông đã rủ những cái bạn thân gia của ông tới tu viện Cấp Cô Độc để được nghe Đức Thế Tôn giảng dạy. Và trong số các thầy cư trú ở tại tu viện Cấp Cô Độc hồi đó thì thầy Xá Lợi Phất là rất thân với ông Cấp Cô Độc. Chính Đức Thế Tôn đã gửi thầy Xá Lợi Phất đi theo với ông Cấp Cô Độc về thành phố Sravasti để chuẩn bị cho cái cuộc viếng thăm hành đạo lần đầu tiên của Bụt tại nước này. Và khi ông Cấp Cô Độc về tới thành phố của mình thì ông đã tìm cách mua được cái sở đất, cái lâm viên của Thái tử Kỳ Đà, và sau đó hiến dâng cho Đức Thế Tôn để làm chỗ hành đạo. Và vì vậy cho nên ông Cấp Cô Độc đã được đi bộ với thầy Xá Lợi Phất từ tu viện Trúc Lâm lên tới kinh đô của nước Sravasti. Và vì vậy cho nên hai người đã trở nên một cặp bạn bè rất là thân thiết, một người xuất gia và một người cư sĩ. Và ngày hôm đó thì trưởng giả Cấp Cô Độc cùng với vào khoảng 500 người thân gia tới thăm thầy Xá Lợi Phất, ngồi để nghe thầy Xá Lợi Phất nói chuyện. Và sau đó thầy Xá Lợi Phất dắt tất cả 500 người tới để thăm Đức Thế Tôn. Và nhân cái cơ hội đó, Đức Thế Tôn đã dạy kinh Ưu Bà Tắc. Và Đức Thế Tôn nói rằng nếu quý vị thực tập 3 quy và 4 pháp tùy niệm, tức là niệm Pháp, niệm Phật, niệm Pháp, niệm Tăng và niệm giới, thì quý vị có thể sống an lạc, hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. Và cái cụm danh từ hiện pháp lạc trú đó đã được Thế Tôn nhắc lại 5 lần trong cái kinh kia. Nhưng trong các chùa chúng ta ít nghe được cái danh từ này, không biết tại sao. Đây là một giáo pháp rất quan trọng của Đức Thế Tôn. Chúng ta tu tập không phải là chỉ để hạnh phúc ở trong tương lai hay ở một cõi khác, mà chúng ta tu tập để có an lạc, thảnh thơi, hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. Điều này rất là quan trọng. Và những pháp môn nào, những giáo lý nào nó đưa mình đi xa cái giáo lý đó, mình phải cẩn thận mới được. Mình có thể hy sinh cái giây phút hiện tại cho một cái tương lai xa xôi. Và vì vậy cho nên trong cái pháp môn tu tập của chúng ta, mỗi bước chân thiền hành nó phải đem tới sự thảnh thơi, an lạc. Mỗi hơi thở vào, mỗi hơi thở ra nó phải đem lại cái sự vững chãi, thảnh thơi và an lạc. Và sự thực tập đó không phải là khổ sai, không phải là những cái gì cực nhọc, mà là những cái gì mình có thể thưởng thức được ngay trong khi thực tập. Trong khi rửa chén, trong khi nấu cơm, trong khi đánh răng, trong khi quét nhà, trong khi chấp tác. Chúng ta phải rửa chén, quét nhà, thắp hương, chấp tác như thế nào để chúng ta có hạnh phúc ngay trong khi chúng ta rửa chén, trong khi chúng ta thắp hương, trong khi chúng ta quét nhà, trong khi chúng ta chấp tác thì mới đúng. Hạnh phúc của chúng ta chỉ có thể có được khi mà chúng ta thảnh thơi. Và vì vậy nếu chúng ta đa mang nhiều chuyện quá, lo lắng nhiều dự án quá, thì chúng ta tự đánh mất mình. Và chúng ta không đang ở trong chánh pháp của Đức Thế Tôn. Khi chúng ta chạy theo một cái bằng cấp, khi chúng ta chạy theo một cái danh vọng, một cái sự nghiệp ở ngoài đời, chúng ta đánh mất, chúng ta đã đành rồi. Nhưng mà chính khi chúng ta học kinh, hay là tụng kinh, hay là thuyết pháp, chúng ta vẫn có thể đánh mất chúng ta như thường. Tức là trong khi tụng kinh,
trong khi thuyết pháp, trong khi học hỏi kinh điển. Chúng ta không có khả năng sống an lạc hạnh phúc trong giây phút hiện tại. Chúng ta học để mong rằng có một cái tương lai nào đó, có một cái địa vị nào đó trong giáo hội, trong chùa. Và như vậy chúng ta đánh mất giây phút hiện tại. Và vì vậy cho nên dầu chúng ta đang học kinh, dầu chúng ta đang thuyết pháp, dầu chúng ta đang pháp đàm, chúng ta cũng vẫn không nằm ở trong cái chánh pháp của Đức Thế Tôn. Vì vậy cho nên không có nghĩa là chạy theo danh lời ở ngoài đời, tức là xa với chánh pháp. Mà những công việc như là xây chùa, xây tháp, đúc chuông, tạo tượng, học kinh, thuyết pháp, nghe kinh, nếu chúng ta làm không ở trong cái tinh thần hiện pháp lạc trú thì chúng ta vẫn là đứng ngoài cái giáo pháp của Đức Thế Tôn. Do đó cho nên chúng ta phải nhớ rằng làm cái gì thì làm, nhưng mà chúng ta phải an trú trong giây phút hiện tại. Mình có thể xây chùa, nhưng mà mình xây trong chánh niệm và mình an lạc thảnh thơi ngay trong từng giây phút của sự xây chùa. Đức Thế Tôn không có cấm chúng ta xây chùa, hay là cấm chúng ta học kinh, hay là thuyết pháp. Nhưng mà Đức Thế Tôn dạy chúng ta rằng trong khi xây chùa phải có hạnh phúc từng giây từng phút, phải có thảnh thơi từng giây từng phút. Trong khi học kinh cũng phải có thảnh thơi từng giây từng phút. Chứ không phải học để cho nhét vào trong cái đầu những câu kinh đó để mai mốt đi thi thì thầy cho đúng điểm. Học kinh như vậy thì không an trú ở trong cái chánh pháp của Đức Thế Tôn. Chúng ta biết rằng cái chữ thảnh thơi là một cái chữ mới. Nó rất dễ hiểu. Và nó đã được chúng ta sử dụng để dịch chữ giải thoát. Thảnh thơi tức là không bị ràng buộc. Không bị ràng buộc bởi cái gì? Bởi một cái danh vọng, bởi một cái bằng cấp, bởi một cái địa vị. Và giải thoát có nghĩa là giải thoát ra khỏi những cái đó. Thì trong khi đi, trong khi bước những bước chân, chúng ta phải bước như thế nào để có giải thoát, để có thảnh thơi. Chúng ta không có đi như bị ma đuổi. Chúng ta luôn luôn nhớ tới những cái chúng ta phải làm chiều nay và ngày mai. Thì bước chân đó không còn là bước chân của thảnh thơi, không phải là bước chân của Phật nữa. Vì vậy cho nên mỗi khi chúng ta bước, một bước phải có an lạc, phải có thảnh thơi. Thì khi mà bước một bước như vậy, chúng ta đang ở trong chánh pháp. Chúng ta là sự tiếp nối của Đức Thế Tôn. Và chúng ta, Đức Thế Tôn đang có mặt ở trong chúng ta. Mỗi khi chúng ta thở vào một hơi và chúng ta thở vào thảnh thơi và với nụ cười thì Đức Thế Tôn đang có mặt. Và cái hơi thở đó nó đưa ta trở về cội nguồn, đưa ta trở về với đạo Pháp. Trong khi chúng ta rửa nồi, chúng ta sắp xếp thiền đường mà chúng ta có an lạc, có thảnh thơi, an trú được trong giây phút hiện tại, hiện pháp lạc trú là chúng ta đang tu tập. Và cái hạnh phúc đó nó có ngay trong giây phút đó, chứ không phải là 10 năm sau hay 20 năm sau chúng ta mới được hưởng. Và con người tu, nhất là con người xuất gia, phải biểu lộ được cái sự thảnh thơi đó, cái sự an lạc đó. Một người tu bận rộn, tâm ý không có tiếp xúc được với những mầu nhiệm của sự sống trong ta và xung quanh ta. Một người tu luôn luôn lo lắng cho những dự án tương lai, không có khả năng sống an lạc trong giây phút hiện tại. Người tu như vậy không có đại diện được cho Đức Như Lai, không có đại diện được cho chánh pháp. Và vì vậy cho nên thảnh thơi, an lạc trong khi chúng ta sống đời sống hàng ngày, dầu chúng ta đang lái xe, dầu chúng ta đang rửa bát, dầu chúng ta đang tưới vườn, thì chúng ta cũng phải an trú trong giây phút hiện tại. Và trong Bộ Trung A Hàm, chúng ta có tới ít nhất là 5 kinh dạy về cái phương pháp sống an lạc thảnh thơi trong giây phút hiện tại. Trong đó có kinh Người biết sống một mình.
Người biết sống một mình không phải là người sống ở trên núi, ở trong rừng một mình. Đức Thế Tôn dạy người biết sống một mình là người không có bị trói buộc bởi quá khứ. Người sống một mình là người không có bị tương lai lôi kéo. Người sống một mình là người có khả năng sống với giây phút hiện tại, tiếp xúc được với những mầu nhiệm của thế giới, của cuộc đời ngay trong giây phút hiện tại. Và vì vậy cho nên một người chân tu là một người có hạnh phúc. Cái nhìn mình tỏa chiếu hạnh phúc, bước chân của mình tỏa chiếu hạnh phúc. Hạnh phúc đó được làm bằng tự do. Tự do này là tự do đối với những kỷ niệm của quá khứ. Tự do này là tự do đối với những cái lo lắng và lo toan cho tương lai. Có người tu buông bỏ hết. Có người tu sống an lạc, thảnh thơi trong giây phút hiện tại. Và có như vậy chúng ta mới tiếp nối được cái sự nghiệp của Đức Thế Tôn. Cái chủ đề của khóa an cư năm nay là đạo Bụt. Hôm qua đạo Bụt, ngày mai đạo Bụt ngày nay, đạo Bụt ngày mai. Áp dụng thông minh những giáo lý căn bản của Bụt để chuyển hóa thân tâm và chuyển hóa xã hội. Buddhism today, Buddhism tomorrow, how to apply the and to authentic teaching of the Buddha for self-transformation and the transformation of society. Đó là cái chủ đề của khóa an cư thu đông năm nay. Đạo Bụt ngày nay nghĩa là chúng ta nhìn vào cái cách thực tập của chúng ta. Chúng ta thực tập như thế nào? Và nếu chúng ta nhìn vào một cách sâu sắc thì chúng ta thấy được đạo Bụt ngày hôm qua. Và chúng ta cũng sẽ thấy được cái đạo Bụt ngày mai. Nó có nghĩa là mình tiếp xúc được với hiện tại một cách sâu sắc thì mình tiếp xúc được quá khứ. Và mình cũng tiếp xúc được cái tương lai. Mình biết những gì sẽ xảy ra trong tương lai. Và vì vậy cho nên cái chủ đề này sẽ giúp ta thấy được cái đạo Bụt trong quá khứ. Và giúp ta thấy được rằng ngày mai đạo Bụt sẽ như thế nào trong cái xã hội này. Và chúng ta chỉ cần an trú trong hiện tại, chúng ta có thể đã thấy được cái đạo Bụt ngày mai như thế nào rồi. Tại vì ngày mai là được làm bằng một chất liệu gọi là hôm nay. Chất liệu duy nhất mà ngày mai có thể được chế tác là bằng hôm nay. Hôm nay như thế nào thì ngày mai sẽ như thế đó. Cũng như là quá khứ là chất liệu để làm ra hiện tại. Quá khứ nó đang nằm ở trong hiện tại. Hiện tại là sự tiếp nối của quá khứ. Và vì vậy cho nên tương lai cũng là sự tiếp nối của hiện tại. Và vì vậy cho nên nhìn vào hiện tại, ta có thể thấy được cái đạo Bụt của tương lai. Trong hiện tại chúng ta có đi đúng đường không? Nếu trong hiện tại chúng ta không đi đúng đường thì ngày mai làm gì có được một cái tương lai sáng rỡ cho đạo Bụt. Chúng ta tự nhận rằng chúng ta là người Phật tử. Ta đang thực tập giáo lý của Đức Thế Tôn. Nhưng mà chúng ta phải đặt câu hỏi đơn sơ này. Cái thứ đạo Phật mà chúng ta đang áp dụng là đạo Phật gì? Đạo Phật nào? Câu hỏi này đơn giản nhưng mà rất là quan trọng. Và để trả lời thì chúng ta phải nhìn vào cái cách học và cách thực tập của chúng ta trong giây phút hiện tại. Chúng ta có đang tiếp nối được Đức Thế Tôn hay không? Hay chúng ta đã đi lệch sang một bên?
và đưa đạo Phật đi sang một cái nẻo khác, một cái nẻo mà Đức Thế Tôn không có muốn. Nói như vậy không có nghĩa là chúng ta phải trở về với đạo Phật nguyên thủy. Có những người trong chúng ta tự nhận là mình đang thực tập đạo Bụt nguyên thủy. Có những người trong chúng ta đang tự nhận là mình thực tập đạo Bụt Đại Thừa. Nhưng mà sự thật nó không có đơn giản như vậy. Thường thường chúng ta nói đạo Bụt nguyên thủy, tức là đạo Bụt trong cái thời của Đức Thế Tôn. Và sau khi Đức Thế Tôn nhập viện rồi thì đạo Bụt, đó là đạo Bụt sau ngày Niết Bàn. Đạo Phật sau ngày Niết Bàn không còn là đạo Bụt nguyên thủy nữa. Và chính ngay trong cái thời của Đức Thế Tôn á, nó cũng có nhiều cái giai đoạn. Cái lúc Thế Tôn mới bắt đầu chuyển Pháp Luân á, và sau đó 10 năm á, thì đạo Bụt đã thay đổi rồi. Và sau đó 20 năm đạo Bụt cũng thay đổi rồi. Vì vậy cho nên đạo Bụt nguyên thủy thời Đức Thế Tôn nó cũng có sơ kỳ, trung kỳ và hậu kỳ. Và trong 45 năm hành đạo, Đức Thế Tôn đã thay đổi, đã chế biến cái cách dạy dỗ và thực tập. Cái năm đầu Đức Thế Tôn dạy nó không có giống với năm thứ hai, năm thứ ba. Tại vì càng dạy Đức Thế Tôn càng có kinh nghiệm. Và Đức Thế Tôn đã sử dụng những cái tư liệu trong cái trào lưu văn hóa và tôn giáo của đương thời để mà chế tác ra những cái giáo lý và những pháp môn mà chúng ta học. Những cái tư tưởng như là luân hồi nó đã có trước khi Đức Thế Tôn xuất hiện. Và ngay cái giáo lý tứ vô lượng tâm cũng đã có trước rồi. Nhưng mà Đức Thế Tôn đã nắm lấy những tư liệu đó và chế biến một cách khéo léo để cho những cái tư tưởng đó, những giáo lý đó trở thành ra giáo lý của đạo Bụt. Khi chúng ta nghiên cứu Phật giáo nguyên thủy, chúng ta phải nghiên cứu như thế nào để chúng ta thấy được những cái nét đặc biệt, độc đáo mà Đức Thế Tôn đưa ra. Như là tứ diệu đế, 4 sự thật, như là con đường thực tập, con đường chân chánh, con đường của 8 sự thực tập chân chánh, tức là bát chánh đạo, tứ đế và bát chánh đạo. Là cái rất đặc biệt của Đức Thế Tôn. Tam pháp ấn là cái rất đặc biệt của Đức Thế Tôn. Vô thường, vô ngã và niết bàn. Tam giải thoát môn, không, vô tướng, vô tác là đặc biệt của Đức Thế Tôn. Ngoài ra còn nhiều giáo pháp nữa Đức Thế Tôn đã chế biến ra từ những cái tư liệu có sẵn trong cái tư trào triết học và tôn giáo đương thời. Chúng ta phải thấy được những cái điều đó. Và vì vậy cho nên chúng ta biết rằng ngay trong 45 năm hành đạo, giáo lý của Đức Thế Tôn đã thay đổi, đã được chế biến càng ngày càng nhiều. Cái quá trình thay đổi, chế biến và lớn lên của giáo pháp Đức Thế Tôn mình có thể thấy được qua cái giới luật Ba La Đề Mộc Xoa. Ban đầu thì chỉ có vài ba giới thôi, nhưng từ từ nó có thêm, và đến khi mà Đức Thế Tôn sắp nhập diệt thì nó đã có trên 200 giới. Nếu Đức Thế Tôn tiếp tục thì bây giờ chắc có 2.000 giới. Và những cái giới đó sau khi đã được chế thì Đức Thế Tôn cũng có bàn với các thầy, có giới được thay đổi. Và vì vậy cho nên chính ngay cái giới luật trong thời Đức Thế Tôn cũng đã được thay đổi nhiều lần.
mấy tuổi thì được xuất gia, những quy định về y, về bác, tất cả những cái đó nó không phải là không có thay đổi trong thời gian của Đức Thế Tôn. Bởi vì vậy cho nên khi mà chúng ta nghiên cứu cho sâu sắc á, thì chúng ta thấy rằng ngay trong đạo Bụt Nguyên Thủy nó cũng có sơ kỳ, tức là cái giai đoạn thứ nhất của đạo Bụt Nguyên Thủy, rồi nó có trung kỳ, tức là giai đoạn ở giữa, và cuối cùng nó có hậu kỳ, tức là giai đoạn thứ 3. Ngay cái giáo lý 12 nhân duyên cũng vậy, thập nhị nhân duyên đó. Có những kinh mà trong đó Đức Thế Tôn nói có 6 nhân duyên thôi, có những kinh khác thì Đức Thế Tôn nói có 9 nhân duyên, và rốt cuộc á, kinh mới nhất của Đức Thế Tôn là có 12 nhân duyên. Thành ra nhân duyên nó cũng lớn lên như là một cái cây vậy. Giáo lý Đức Thế Tôn là một cái cơ thể linh động, mà không phải là một cái gì cứng ngắc, bất động. It's a living organism, một cơ thể linh động, một corps vivant, organisme vivant. Phải thấy điều đó. Đức Thế Tôn đã dạy về tứ đế, đã dạy bát chánh đạo, đã dạy về quán niệm hơi thở. Nhưng mà có rất nhiều kinh dạy một cách khác nhau. Nó tùy theo cái trường hợp, nó tùy theo cái người mà Đức Thế Tôn dạy. Và vì vậy cho nên chúng ta nên nhớ rằng giáo lý của đạo Bụt rất là linh động. Và Đức Thế Tôn đã sử dụng những cái tư liệu, những cái gọi là thế gian pháp để biến chế thành ra cái Phật Pháp. Và vì vậy cho nên trong Phật giáo Đại Thừa chúng ta thường hay nói là tất cả những pháp thế gian đều có thể trở thành ra Phật Pháp được. Nhất thiết thế gian Pháp, giai thì Phật Pháp. Câu đó rất là hay. Nó chứng tỏ rằng Đức Thế Tôn có một khả năng biến chế rất là tài giỏi. Tất cả những cái pháp không thế gian, tất cả những pháp thế gian, Đức Thế Tôn đều có thể biến chế thành Phật Pháp. Và nếu chúng ta là những người học trò thông minh của Đức Thế Tôn, chúng ta cũng có thể biến chế được như Đức Thế Tôn. Đi tới một cái vùng văn hóa mới, chúng ta phải biết sử dụng những cái yếu tố của nền văn hóa đó để làm ra Phật Pháp. Cái Phật Pháp đó nó phải có khả năng hóa độ được người địa phương. Và vì vậy cho nên khi đạo Bụt đi vào Tây Tạng thì đạo Bụt sử dụng những cái yếu tố văn hóa Tây Tạng, từ kiến trúc cho đến tín ngưỡng cho đến phong tục để làm ra Phật giáo Tây Tạng. Nó rất là khác với đạo Bụt Thái Lan. Đạo Bụt đi vào Thái Lan thì chế biến những cái yếu tố kiến trúc, văn hóa, văn học, tập tục của địa phương Thái Lan để làm thành ra cái hình thái của Phật giáo Thái Lan ngày nay. Và vì vậy cho nên ta thấy đạo Bụt Tây Tạng không có giống với đạo Bụt Thái Lan, không giống với đạo Bụt Nhật Bản. Và vì vậy cho nên chúng ta biết rằng nếu Đức Thế Tôn thông minh, nếu Đức Thế Tôn có khả năng sử dụng những cái tư liệu, những cái tài liệu, những cái chất liệu của văn hóa địa phương để chế tác ra đạo Bụt, thì chúng ta đệ tử của Đức Thế Tôn cũng phải làm như vậy mà thôi. Nhưng mà chúng ta phải làm như thế nào để đạo Bụt còn là đạo Bụt, mà đạo Bụt không trở thành một cái quái thai, một cái gì gọi là đầu ngô mình sợ, thì rất là tội nghiệp cho đạo Bụt, rất là tội nghiệp cho Đức Thế Tôn. Cũng như kiến trúc, có những người không có khả năng, không có kiến thức về kiến trúc. Họ làm một cái chùa, họ chấp nối một ít yếu tố Tây Tạng, một ít yếu tố Thái Lan, một ít yếu tố La Mã, Tây Phương, thì ngó vô không có ra cái gì hết. Là tại vì họ không có khả năng tiếp thu và chuyển hóa. Bởi vậy cho nên họ không có nuôi được cái đạo Bụt trên phương diện kiến trúc hay là trong phương diện văn học.
Chúng ta nên nhớ rằng ở trong kinh có rất nhiều truyện tiền thân. Những truyện tiền thân của Đức Thích Ca nhiều lắm, có hàng ngàn chuyện. Và nếu chúng ta nghiên cứu một cách khoa học thì chúng ta thấy rằng hầu hết những cái chuyện tiền thân mà chép ở trong kinh đều là được chế biến từ những chuyện cổ tích ở Ấn Độ và ở các nước lân cận. Và nếu chúng ta những cái chuyện tiền thân đó trong thời Đức Thế Tôn nó chưa có. Đức Thế Tôn có nói một ít chuyện tiền thân, nhưng mà cái số chuyện tiền thân mà Đức Thế Tôn nói ra nó ít lắm. Tại vì có nhiều người cần phải nghe những câu chuyện tiền thân đó mới hiểu được Phật Pháp, cho nên Đức Thế Tôn đã phương tiện nói ra những cái chuyện tiền thân. Và đệ tử tiếp tục, sau khi Đức Thế Tôn nhập diệt rồi thì các đệ tử tiếp tục lấy ra trong cái kho tàng truyện cổ tích Ấn Độ rất là nhiều truyện và biến thành nó tiền thân hết. Và nếu chúng ta biết làm như vậy thì những cái chuyện như là trầu cau, như là tấm cảm, như là cây huyết dụ, như là chuyện con muỗi, như là chuyện Chàng Trương, như là chuyện Tú Yên và Giảng Kiều đều có thể biến thành ra những chuyện tiền thân và những bài pháp thoại hết. Và trong khi chế biến thì những cái tư liệu đó nó mang cái chất liệu Phật Pháp ở trong đó. Nó mang được giáo lý, nhân quả, duyên sinh, vô thường, vô ngã. Và nếu những cái mà mình chế tác không có chuyên chở được những cái tuệ giác vô thường, vô ngã, duyên sinh thì nó không phải là Phật Pháp. Nó là hỗn lốn. Nó là cái chuyện ăn vào không có tiêu. Cái chuyện sử dụng những cái yếu tố của văn hóa địa phương, văn hóa thời đại để làm ra Phật Pháp là chuyện rất là quan trọng. Chừng nào mình ngưng chuyện đó rồi thì đạo buộc bắt đầu nó chết. Nhưng mà mình phải làm với cái sự thông minh. Mình phải có đủ tuệ giác, đủ kinh nghiệm, đủ chứng đắc thì mình mới làm công việc đó được. Nếu không thì mình chỉ thâu lượm rồi chất đóng lại. Và nó sẽ trở thành ra một cái gì đầu ngô mình sớ. Và lịch sử Phật giáo đã cho chúng ta thấy những cái như vậy. Trong lịch sử 2.500 năm của đạo Phật, có những thầy, những sư cô rất là thông minh, đã có khả năng chế biến và sáng tạo. Và vì vậy cho nên chúng ta có nhiều truyền thống rất là tốt đẹp trong đạo Phật. Nhưng mà cũng có những khi các thầy, các sư cô và các vị cư sĩ không có nắm vững được. Và vì vậy cho nên đã đưa vào những yếu tố văn hóa ngoài đời. Mà một khi nó đưa vào trong cái kho tàng văn học và thực tập của đạo Phật, nó mang những cái tính cách dị biệt, nó không đi đôi được với cái tuệ giác và cái truyền thống của đạo Phật. Đó là điều rất là không nên làm. Khi chúng ta nhìn vào đạo Phật hiện tại và nhìn cho thật sâu thì chúng ta thấy được đạo Phật của quá khứ và chúng ta sẽ thấy được cái đạo Phật của tương lai. Có những điều rất đơn giản nhưng mà nhiều người trong chúng ta không có biết. Ví dụ như ngày xưa trong thời Đức Thế Tôn tại thế, các thầy, các sư cô không có bao giờ tụng chú hết, trì chú hết. Thời Đức Thế Tôn không có ai tụng chú Lăng Nghiêm hay tụng chú Đại Bi. Đó là điều rất là chắc. Trong đời của Đức Thế Tôn không có ai niệm Bụt A Di Đà để cầu sanh thế giới cực lạc hết. Mật Tông và Tịnh Độ Tông là những sáng tạo phẩm sau này của các tổ. Mà nói như vậy không có nghĩa là Mật Tông và Tịnh Độ Tông không phải là Phật giáo. Tại vì các chư tổ đã sử dụng những yếu tố thế gian để làm ra Phật Pháp.
Và nếu đạo Bụt đã không có được đại thừa hóa thì đạo Bụt đã không có thể truyền bá ra nước ngoài. Vua A Dục là một Phật tử rất là chân thành. Và vua rất muốn đem đạo Bụt truyền bá ra nước ngoài trên thế giới. Và vua đã gửi những cái phái đoàn đi các nước trên thế giới để mà truyền bá đạo Bụt. Đạo Bụt đã qua Iran, Iraq, Afghanistan, Hy Lạp. Nhưng mà đạo Bụt hồi đó chưa phải là đạo Bụt đại thừa. Và vì vậy cho nên những cái phái đoàn truyền giáo của vua A Dục á, nó không thành công, nó không để lại dấu tích ở các nước đó, trừ một nước, đó là nước Tích Lan. Nhưng mà sau đó thì có một sự bừng tỉnh, thức tỉnh, và các thầy chư tổ thấy rõ ràng rằng mình phải chuyển hóa đạo Bụt, mình phải trình bày cái giáo pháp của Đức Thế Tôn một cách mới mẻ, một cách thích hợp với thời đại. Mình phải sử dụng những yếu tố của các nền văn hóa mới thì mình mới có thể làm sống dậy đạo Bụt. Và vì vậy cho nên đạo Bụt đại thừa đã bắt đầu xuất hiện. Các kinh đại thừa đã xuất hiện vào khoảng 300 năm trước, sau khi Bụt nhập Niết Bàn. Các kinh đầu tiên xuất hiện là các kinh Bát Nhã, Bảo Tích. Rồi sau đó tới các kinh Hoa Nghiêm. Những cái kinh đại thừa xuất hiện sau là có kinh Duy Ma Cật, có kinh Giải Thâm Mật. Và chư tổ trong suốt 400 năm đã tiếp tục trước tác những kinh đại thừa. Những kinh đại thừa đó, khoa học, các nhà khoa học bây giờ đã chứng minh một cách rất là rõ ràng, không có thể nào chối cãi được, là đã được sáng tác 100-200 năm trước Thiên Chúa Giáng sinh và kéo dài cho đến thế kỷ thứ 2, thứ 3 vẫn còn sáng tác. Nhưng mà các tổ đã chuyên chở được trong các kinh đại thừa những cái tinh ba được chứa đựng trong các kinh Nguyên Thủy. Và nếu mình học hỏi cho thông minh thì mình thấy cái ý đó của chư tổ rất là rõ ràng. Ví dụ như là trong kinh Niệm xứ là một cái kinh mà các thầy học thuộc lòng, các sư cô học thuộc lòng thời Nguyên Thủy, đó là kinh căn bản của sự thực tập thiền. Kinh Niệm xứ khi vị tỳ kheo cúi xuống, vị tỳ kheo biết rằng mình đang cúi xuống. Khi vị tỳ kheo đứng lên, ngẩng lên thì vị tỳ kheo biết mình đang ngẩng lên. Khi vị tỳ kheo mặc áo tăng dạ lê, vị tỳ kheo mặc áo tăng dạ lê. Khi vị tỳ kheo uống nước, vị tỳ kheo biết là mình uống nước. Đó là sự thực tập chánh niệm, ý thức được rõ ràng những cái gì đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Chúng ta ở Làng Mai đã sử dụng kinh Quan Niệm làm văn bản chính thức của sự thực tập Làng Mai. Trong Đại Bát Nhã, cái câu đó được chuyển ra như thế này: khi vị Bồ Tát cúi xuống, vị Bồ Tát biết rằng mình đang cúi xuống. Khi vị Bồ Tát đứng dậy, vị Bồ Tát biết rằng mình đang đứng dậy. Khi vị Bồ Tát đắp y tăng dạ lê, vị Bồ Tát đắp y tăng dạ lê.
và tất cả những tinh ba của chứa đựng trong các kinh Nguyên Thủy đều được các tổ chuyên chở và trình bày trở lại trong các kinh Đại Thừa. Trong 60 năm vừa qua, 60-70 năm vừa qua, các nhà khảo cổ học, các nhà văn bản học, các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra rất là nhiều sự thật. Hiện bây giờ chúng ta có thể biết được kinh Đại Thừa nào xuất hiện ở thế kỷ nào và ở địa phương nào ở Ấn Độ. Bát ngữ học là một cái khoa học có thể vén màn cho ta thấy rất là nhiều sự thật. Khảo cổ học cũng vậy. Và chúng ta đã khám phá ra rằng tuy kinh Lăng Nghiêm Tam Muội nó xuất phát ở Ấn Độ, nhưng mà kinh Đại Phật Đảnh Thủ Lăng Nghiêm là một kinh được trước tác tại Trung Quốc. Và tuy ở Trung Quốc người ta nghĩ rằng luận Đại Thừa Khí Tín là được dịch từ Ấn Độ, nhưng sự thực đó là một sáng tác. Luận Đại Thừa Khí Tín đã được sáng tác tại Trung Quốc. Trong các trường Phật học của chúng ta vẫn học theo cái phương pháp cổ điển. Chúng ta chỉ học kinh thôi. Chúng ta không học bằng cái nhãn quan của nhà khoa học. Và điều này là một cái điều chúng ta cần phải suy nghĩ. Chúng ta phải hiện đại hóa cái sự học hỏi Phật Pháp ở trong các trường cơ bản, trung cấp và cao cấp Phật học của chúng ta. Cái lớp các vị hòa thượng như là Thiền Siêu, Trí Quang, Trí Tịnh, từ hồi ấu thơ đã được học rằng các kinh Đại Thừa là được sáng tác sau khi Bụt nhập diệt. Các đã được học rằng các kinh Đại Thừa là do Bụt nói, chứ không phải là được sáng tác 300-400 năm sau khi Bụt nhập diệt. Và các vị đã không có thể nào chấp nhận được cái sự thật đó. Chính Thái Hư Đại Sư là một người bác lãm Đông Tây, mà Thái Hư Đại Sư của Trung Quốc cũng không có nuốt được cái sự thật là các kinh Đại Thừa là được xuất hiện sau. Cái thế hệ của quý vị phải tổ chức Phật học, học Phật như thế nào để cho nó đi đôi với khoa học. Các vị phải biết thừa hưởng tất cả những cái khám phá mà khoa học đã cống hiến trên nửa thế kỷ vừa qua, trong nửa thế kỷ vừa qua. Theo cái truyền thuyết là ngày xưa Bụt chính miệng Ngài nói ra kinh Đại Thừa. Nhưng mà tại vì cái người cái thời đó chưa có khả năng tiếp thu, cho nên chỉ có những bậc Bồ Tát ở trong hư không nghe được thôi. Và vì vậy cho nên kinh điển đó đã được các giới Càn Thất Bà đem xuống Long Cung nhờ Long Vương cất giữ. Và 400 năm sau thì Thầy Long Thọ mới đi xuống dưới đó để xin những cái kinh đó về truyền bá trong dân gian. Đó là cái truyền thuyết để chứng tỏ rằng kinh Đại Thừa cũng là do Phật thuyết. Tại vì các kinh Đại Thừa cũng bắt đầu bằng câu Như Thị Ngã Văn. Các kinh Nguyên Thủy
cũng bắt đầu như Thi Ngã Văn, nhưng mà ngã đó là thầy A Nan. Và những kinh Đại Thừa cũng như Thi Ngã Văn, đó không phải là thầy A Nan mà sư em của thầy A Nan. Sư em sau đó 300 năm, 400 năm. Và các tổ rất là có niềm tin. Trong kinh Đạo Hành Bát Nhã có câu, Đạo Hành Bát Nhã tức là Bát Thiên Tùng Bát Nhã, có một câu rất là rõ ràng: tất cả những gì của đệ tử buộc thực hiện, tất cả những gì mà đệ tử buộc làm được là đều do uy lực của buộc mà thôi. Ở trong Nhật Tùng Thiền Môn năm 2000, chúng ta có kinh Bát Nhã Hành. Đó là một trong những kinh Bát Nhã xuất hiện sớm nhất trong lịch sử văn học Phật giáo. Và trong đó có câu rằng tất cả những gì mà đệ tử Bụt thực hiện là do cái uy lực của Đức Tối Thắng Tôn. Và chúng ta là những người thừa kế cái sự nghiệp của Bụt. Và vì chúng ta là những người thừa kế sự nghiệp của Phật, của Bụt, cho nên chúng ta phải tiếp tục cái sự nghiệp đó. Đức Thế Tôn là một người đầy sáng tạo. Ngài có khả năng sử dụng những cái tư liệu, những cái yếu tố văn hóa, xã hội, tâm linh ở trong thời đại Ngài để biến chế thành ra Phật Pháp. Thì đệ tử của chúng ta cũng phải như vậy. Cái thời sáng tác kinh Pháp Hoa thì hồi đó có một cái tư trào diễn kịch rất là hay. Những vở kịch như là Mahabharata hay Ramayana được trình diễn, mỗi khi trình diễn như vậy có hàng chục ngàn người tới tham dự. Những cái bản hùng kịch. Và nó có màn, có lớp. Thì các kinh Đại Thừa như là kinh Pháp Hoa hay kinh Di Ma Cật cũng chia ra thành từng màn, từng lớp như vậy. Và đọc rất là hay, đọc rất là hấp dẫn. Chứ không phải là giáo lý của Đạo Bụt được trình bày như là trong các kinh Nguyên Thủy. Đọc các kinh như là kinh Di Ma Cật hay là kinh Pháp Hoa, chúng ta thấy rằng mỗi chương là một cái vở kịch. Và trong đó Đức Thế Tôn là người đóng kịch. Và các thầy lớn như là Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên, hay là ông cư sĩ Di Ma Cật, Đức Văn Thù Sư Lợi đều là những người đóng kịch. Đóng kịch để làm gì? Để nói ra cái tinh túy của giáo lý Nguyên Thủy dưới những cái hình thái mới mà người đương thời có thể hiểu được, có thể chấp nhận được. Quý vị ở Làng Mai đã từng nghe thầy thuyết pháp, đã thấy thầy sử dụng những cái trường cổ tích Việt Nam như là trường Trầu Cau hay là trường Con Muỗi hay là trường Tú Uyên Giảng Kiều hay là trường Tràng Trương để thuyết pháp. Quý vị biết rằng thầy mình đã sử dụng những cái yếu tố của văn hóa Việt Nam để làm ra Phật Pháp. Điều này không phải là một cái điều gì mới. Điều này chư Tổ đã làm và chính Đức Thế Tôn cũng đã làm trong thời của Ngài. Tứ Vô Lượng Tâm vào trong tay Đức Thế Tôn trở thành một giáo pháp rất là vi diệu. Và trong Tứ Vô Lượng Tâm mình thấy được tuệ giác có vô thường, vô ngã và niết bàn ở trong đó. Chúng ta ở Tây Phương. Và Tây Phương là vùng đất văn hóa của người Kitô giáo, người Do Thái giáo và người Hồi giáo. Và hành đạo ở trong cái địa bàn văn hóa này, chúng ta phải nhận diện những cái tứ trào văn hóa, tôn giáo, tư tưởng, văn học. Và chúng ta phải có khả năng sử dụng những cái tư liệu đó để làm thành ra Phật Pháp.
Ví dụ như trong Cơ Đốc giáo có nói đến nước Chúa, the kingdom of God. Thì nước Chúa là một cái nhu yếu cần có của người có đức tin. Sống ở trong cái cuộc đời đầy khổ đau bất mãn này, người ta có khuynh hướng mơ tưởng một cái cõi an lành, hạnh phúc được chở che. Vậy về trên nước Chúa là một cái sự cần thiết. Cũng như trong đạo Buộc á, có nhu yếu một cõi tịnh độ. Tịnh độ của Đức Buộc A Súc hay là tịnh độ của Đức Buộc A Di Đà. Tại vì sống trong cõi ta bà nhiều sự chịu đựng, nhiều sự lo lắng, lo âu, khổ đau, cho nên người ta có nhu yếu nghĩ tới một cái cõi nước mà trong đó mình được an lành, mình không có đau khổ và mình được che chở bởi một người cha. Người cha đó là Đức A Di Đà. Ở trong Cơ Đốc giáo cũng vậy, Thượng Đế là người cha và người đó làm chủ một cái cõi gọi là thiên quốc. Thì cái nhu yếu của con người ở đâu cũng như vậy thôi. Và chúng ta biết một cách rất là rõ ràng, một cách rất là khoa học, là trong thời Đức Thế Tôn thì chưa có tín ngưỡng tịnh độ A Di Đà hay là A Súc. Trong thời Đức Thế Tôn, những người cư sĩ thực tập cúng dường chỉ mong cầu sinh thiên, sinh lên những cõi trời mà thôi. Và những cõi tịnh độ là những sáng tạo phẩm sau này, trong đó có tịnh độ của Đức A Di Đà. Vậy thì tại Làng Mai chúng ta chấp nhận giáo lý tịnh độ và sự thực tập tịnh độ. Tại vì khi mình niệm Buộc A Di Đà đó, mình có thể làm cho tâm mình nó an tĩnh lại, nó có định. Tại niệm Buộc là một cái pháp môn, nó đưa tới niệm và định. Và niệm Buộc, dầu là Buộc Thích Ca hay Buộc A Di Đà hay Bồ Tát Quan Thế Âm cũng có thể đem lại niệm, định và tuệ. Mình nếu bất cứ một cái thực tập nào mà đem tới niệm và định, mình có thể gọi đó là thực tập của đạo Buộc rồi. Tại vì niệm, định, tuệ là cái bản chất của Phật Pháp. Nhưng mà tại Làng Mai chúng ta không có chối bỏ sự sống trong giây phút hiện tại. Tại vì chúng ta biết cái đó là trái chống với là giáo lý Nguyên Thủy. Cho nên dầu chúng ta chấp nhận và đón chào giáo lý tịnh độ, nhưng mà chúng ta thực tập tịnh độ như là tịnh độ có mặt trong giây phút hiện tại. Và trong giáo lý tịnh độ chúng ta có thể phân biệt được ít nhất là hai cái tầng lớp. Giáo lý tịnh độ rất là sâu và giáo lý tịnh độ cạn cực. Giáo lý cạn cực để dành cho những người thiếu trí tuệ. Và theo giáo lý đó thì cõi tịnh độ không phải ở đây, mà nó ở phương Tây. Nó không phải là bây giờ mà nó mai sau. Đó là giáo lý tịnh độ của đại đa số những người chỉ có thể thực tập được đức tin mà không có thực tập được trí tuệ. Trong khi đó thì chư tổ nói tới tịnh độ như là một cái cõi ở trong tâm. Duy tâm tịnh độ là tịnh độ ở trong tâm. Mà tâm thì đâu phải là tương lai. Tâm nó có ngay trong hiện tại. Và vì vậy cho nên tịnh độ nó nằm ngay trong tâm và nó nằm ngay trong giây phút hiện tại. Thì tại Làng Mai chúng ta thực tập tịnh độ là như vậy. Mỗi bước chân đi vào tịnh độ hiện tiền. Nó đi đôi một cách tuyệt hảo. Giáo lý tịnh độ ở Làng Mai nó đi đôi một cách tuyệt hảo với giáo pháp hiện pháp lạc trụ. Và tại Làng Mai không có sự kình chống giữa thiền và tịnh độ. Tại vì tịnh độ đã được chấp nhận để đi đôi một cách tuyệt hảo, kỳ diệu với giáo lý hiện pháp lạc trụ.
nguyện thấy được tịnh độ dưới mỗi bước chân mình. Chúng ta biết rằng những màu nhiệm của sự sống nó có đó trong ta và xung quanh ta. Chim hót, thông reo, hoa nở đều là những biểu hiện của tịnh độ. Chúng ta bon chen, chúng ta lo lắng, chúng ta chạy như ma đuổi, thành chúng ta không có tiếp xúc được với những màu nhiệm đó của sự sống. Tịnh độ nó có mặt ở đây. Nếu chúng ta an trú độc trong giây phút hiện tại thì tiếng chim hót cũng là tiếng nói pháp, tiếng thông reo cũng là tiếng nói pháp. Và những gì diễn tả trong tiếng A Di Đà đều có thể có mặt được ngay trong thế giới này và ở trong giây phút hiện tại. Vì vậy cho nên chúng ta có thể nói rằng ở Làng Mai thì giáo lý tịnh độ nó đi theo được với giáo lý hiện pháp lạc trú một cách rất là kỳ diệu, một cách rất là tuyệt hảo, không có vấn đề. Trên cơ bản đó, chúng ta giúp những người bạn Cơ Đốc giáo. Chúng ta nói rằng cái mà quý vị gọi là thiên quốc á, nó có thiệt chứ không phải không có thiệt đâu. Nhưng mà quý vị phải tìm nó trong giây phút hiện tại. Quý vị không cần phải chết mới đi vào thiên quốc. Quý vị có thể thực tập thiền hành, thực tập thở trong chánh niệm và bằng một bước chân thôi, quý vị đã có thể đi vào thiên quốc rồi, nước Chúa rồi. Đó là cái mình cống hiến cho các bạn Thiên Chúa giáo. Và đó là cái sự cống hiến đạo Bụt cho những người sống ở trong cái địa bàn văn hóa Cơ Đốc giáo. Và hiện bây giờ có rất nhiều các bạn gốc Thiên Chúa giáo đang thực tập như vậy, thực tập sống ở trong thiên quốc ngay trong giây phút hiện tại. Và đó là do cái cầu gọi là hiện pháp lạc trú mà chúng ta cung cấp cho họ. Và như vậy thiên quốc trở thành ra một cái yếu tố của Phật pháp. Nếu chúng ta nói tịnh độ thì cái danh từ đó nó có thể là xa lạ đối với những người có truyền thống Cơ Đốc giáo. Nhưng mà chúng ta nói thiên quốc thì họ hiểu hơn, họ cảm hơn. Và chúng ta nói về thiên quốc như thế nào để cho họ thấy rằng thiên quốc có mặt trong giây phút hiện tại. Và nếu với định, với niệm, với tuệ thì mình có thể sống an lạc, hạnh phúc trong giây phút hiện tại. Và do đó cho nên mình có câu là thiên quốc là bây giờ hoặc không bao giờ hết. The kingdom of God is now or never. Tây phương có những yếu tố văn hóa, xã hội như là dân chủ, như là tự do, như là tự do ngôn luận, tự do báo chí. Tây phương có những có những nhu yếu như là nam nữ bình quyền, giải phóng phụ nữ. Tây phương có nhu yếu và có ý thức bảo hộ sinh môi, bảo vệ sinh môi, bảo vệ đất, bảo vệ không khí. Tất cả những cái điều đó là những điều đang xảy ra trong cái đời sống hiện tại, xã hội hiện tại. Và nếu mình là một người thực tập thông minh thì mình biết những nhu yếu đó. Và như vậy cho nên những yếu tố đó đều có thể trở thành ra những chất liệu để mà chế tác ra cái đạo Bụt cho Tây phương. Nam nữ bình quyền, giải phóng phụ nữ. Cái chuyện này nó không phải là một cái chuyện trái chống với đạo Bụt. Tại trong thời Đại Đức Thế Tôn, Ngài đã mở cửa cho phụ nữ đi vào trong giải đoàn của Ngài. Và Đức Thế Tôn đã tuyên bố rằng người phụ nữ cũng có thể đạt được giải thoát giác ngộ giống hệt như người đàn ông vậy. Vì vậy cho nên chúng ta có căn bản để tiếp nhận cái đó. Và chúng ta không ngần ngại gì để cho người phụ nữ có một cái quyền ngang hàng với người nam nhi. Và nếu chúng ta làm được như vậy, chúng ta tiếp nối được Đức Thế Tôn. Còn ở tại một số các nước Đông phương thì chúng ta đã làm lỗ vốn của Đức Thế Tôn. Ngày xưa
các nước như là Thái Lan hay là Miến Điện hay Nhật Tích Lan đều ban đầu thì có giáo đoàn tỳ kheo ni, nhưng mà bây giờ làm ăn sao mà không còn giáo đoàn tỳ kheo ni nữa? Đó có phải là làm lỗ vốn cho Đức Thế Tôn hay không? Và nói về bảo vệ sinh môi, thì trong truyền thống của chúng ta, đạo Phật buộc là thương các loài thú vật, thương các loài cỏ cây, thương các loài đất đá. Và kinh Kim Cương nói rằng là những cái khái niệm ngã, nhân, chúng sanh và thọ giả là những khái niệm sai lầm. Cái ngã là được làm bằng cái phi ngã. Con người được làm bằng những yếu tố không phải con người, tức là những yếu tố động vật, thực vật và khoáng vật. Vì vậy cho nên muốn bảo vệ con người thì phải bảo vệ các loài động vật, thực vật và khoáng vật. Thì đó là tư tưởng bảo hộ sinh môi sâu sắc nhất. Cái mà chúng ta gọi là deep ecology nó nằm ở trong kinh Phật. Vì vậy cho nên chúng ta không có gì khó khăn để chấp nhận và để thực tập cái vấn đề bảo hộ sinh môi hết. Chánh niệm có nghĩa là ý thức được những gì đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Những khổ đau do chiến tranh, do bạo động, do ma túy, do bệnh sida nó xảy ra. Chúng ta phải có những cái pháp môn, chúng ta phải có những cái giáo lý, chúng ta phải có những pháp thực tập để có thể đối trị được với những cái khổ đau đó của xã hội. Tây phương có những ước mơ đại đồng, ước mơ hòa bình, ước mơ dân chủ. Thì chúng ta cũng phải có những cái giáo lý, những cái thực tập nào để giúp cho người Tây phương thành tựu được những ước mơ đó. Và vì vậy cho nên người Phật tử phải tiếp nối được Đức Thế Tôn. Người Phật tử phải có óc sáng tạo. Tại Đức Thế Tôn là một người có óc sáng tạo rất lớn. Và nếu tu tập trong giây phút hiện tại, chúng ta biết đem cái pháp môn và cái Phật học của chúng ta ra thử với cái lửa của thời đại, chúng ta mới biết rằng cái pháp môn của chúng ta, pháp môn có thể đưa tới những thành công hay không. Còn nếu chúng ta chỉ bắt chước người xưa, bắt chước làm giống hệt như người xưa thì chúng ta sẽ thất bại. Tại vì người xưa có nhiều vị đã sáng tạo, đã có óc sáng tạo rất là lớn và đã dựng nên những cái truyền thống rất là đẹp. Một truyền thống bao giờ, bất cứ truyền thống nào cũng có một sự bắt đầu. Sự bắt đầu của truyền thống nó có nghĩa là sự chấm dứt một cái truyền thống khác. Và khi có một truyền thống mới thì cái truyền thống mới đó phải chuyên chở được tất cả những cái hay, cái đẹp của truyền thống cũ. Và nó phải có khả năng bỏ lại, quăng đi những cái gì tệ hại nó nằm trong truyền thống cũ. Và các tổ đã lập ra rất nhiều truyền thống. Các tổ đã có cái khả năng sáng tạo. Và chúng ta là con cháu của các tổ. Chúng ta là sự tiếp nối của Bụt. Chúng ta phải có khả năng sáng tạo. Và khả năng sáng tạo đó ở đâu? Là chỗ chúng ta nắm được cái tín yếu của Phật Pháp. Và thực tập được thành công những cái tín yếu đó. Chúng ta phải thành công cho được trong cái sự thực tập quán vô thường, vô ngã và niết bàn. Chúng ta phải thành công được trong cái sự hiểu và thực tập 4 diệu đế và 8 chánh đạo. Và khi đó chúng ta có khả năng tiêu hóa được, chuyển biến được những cái yếu tố văn hóa mới để làm cho những cái yếu tố đó nó trở thành ra Phật Pháp. Còn nếu không thì những cái gì chúng ta đưa vào nó sẽ không có tiêu và nó sẽ tạo ra một cái thứ đạo Phật đầu ngô mình sở, không có chuyên chở được tùy giáo độc Phật buộc, mà cũng không có thích hợp
phục vụ được cho cái xã hội bây giờ. Đức Thế Tôn cần có những người đệ tử thông minh. Quý vị phải là những người đệ tử thông minh đó. Và vì vậy cho nên khóa tu này là để chúng ta nhìn vào cái đạo bợt buộc mà chúng ta đang thực tập trong hiện tại, để có thể thấy được đạo buộc trong quá khứ nó đã diễn biến như thế nào, để chúng ta có thể chế tác được một cái đạo buộc mà nó phục vụ được cho cái xã hội tương lai. Nếu không thì đạo buộc nó sẽ bị chấm dứt. Hiện bây giờ Cơ Đốc giáo đang ở trong một tình trạng rất là khó xử. Người trẻ bỏ nhà thờ đi ra rất là nhiều. Và tiếng báo động đã được nói lên. Có một vị giám mục đã thực tập lâu năm trong nhà thờ, đã thấy được điều đó. Và ông ta vừa mới viết cuốn sách là Cơ Đốc giáo phải thay đổi nếu Cơ Đốc giáo không có muốn bị tiêu diệt. Christianity has to change or die. Đó là tiếng nói của một vị linh mục. Mới cách đây 2-3 tuần, thầy có nhận được một cuốn sách ở bên Ái Nhĩ Lan do một người đã từng phục vụ đắc lực cho nhà thờ lâu năm, và vì đó viết một cuốn sách với nhan đề là hãy cứu lấy Cơ Đốc giáo. Cơ Đốc giáo đang lâm nguy. Tại vì thanh niên bây giờ, người trí thức bây giờ khó có thể tin được những giáo điều của Thiên Chúa giáo. Và họ đòi hỏi một cái tư trào mới, sáng tạo lại, trình bày tinh hoa của Thiên Chúa giáo dưới những hình thức mới. Cần một cái đại thừa mới của Cơ Đốc giáo để cứu được Cơ Đốc giáo ra khỏi cái nguy cơ tiêu diệt bây giờ. Thì trong 2.500 năm của đạo buộc, chư tổ của chúng ta đã từng làm chuyện đó và đã có những cuộc tái sinh để làm cho đạo buộc lâu lâu nó trở thành mới tinh trở lại. Và chuyển pháp luân không phải là chuyển một lần. Đức Thế Tôn chuyển pháp luân rồi sau đó các tổ chuyển pháp luân lại nữa, và các tổ đã chuyển pháp luân rất nhiều lần. Và tới phiên chúng ta, khi chúng ta đem đạo buộc sang Tây phương, chúng ta phải tái chuyển pháp luân và phải cống hiến những cái giáo lý và những phương pháp hành trì nó thích hợp với những cái nhu yếu của xã hội hiện tại, và nó chữa trị được những cái khổ đau của thế giới hiện tại. Trong khóa tu này chúng ta sẽ sử dụng những cái tư liệu cổ để có thể thấy được cái diễn trình biến chuyển của tư tưởng Phật giáo và những pháp môn hành trì Phật giáo từ ngày Đức Thế Tôn nhập diệt. Chúng ta sẽ thấy các tông phái hình thành như thế nào. Tư tưởng Đại Chúng Bộ, tư tưởng Đại Thừa, tư tưởng Duy Biểu, tư tưởng Trung Quán, tư tưởng Kim Cang Thừa, nó phát triển như thế nào. Chư tổ đã làm được cái gì hay, và có những lỗi lầm nào đã được phạm phải trong quá khứ. Và như vậy chúng ta nhìn về quá khứ để thấy được hiện tại, nhìn vào hiện tại để thấy được quá khứ, và để có thể thấy được những cái pháp môn nào có thể đem ra để cống hiến, những cái để những cái pháp môn thực tập nào có thể đem ra để giảng dạy cống hiến, để giúp vào một phần vào sự chuyển hóa những cái khổ đau của xã hội hiện tại, và làm cho đạo buộc trẻ lại và có mặt mãi mãi về sau. Đó là bổn phận của thế hệ của các vị. Một trong những tư liệu mà chúng ta sẽ sử dụng mà thầy Pháp Ấn đã cho in nhưng mà chưa đóng là tư liệu Dị Bộ Tông Luân Luận.
và tác giả là Vajumitra. Cái đầu thầy sao Thế Hữu. Bồ Tát Thế Hữu. Và cái tài liệu này ghi chép lại những cái trào lưu tư tưởng nó phát khởi vào khoảng 150 năm sau khi Bụt nhập diệt. Những cái tư tưởng thuộc về các bộ phái. Sau khi Bụt nhập diệt vào khoảng 100 năm, 120 năm thì bắt đầu Đạo Bụt chia ra thành nhiều cái phe phái, cái tông phái. Gọi là bộ phái. Gì là khác nhau. Gì bộ là những cái bộ phái khác nhau. Ban đầu chia làm hai, là Thượng Tọa Bộ với Đại Chúng Bộ. Tức là cái phái báo thú và cái phái đa số. Đại chúng tức là đa số. The majority. Còn Thượng Tọa là những cái người lớn. Thượng Tọa Bộ và Đại Chúng Bộ. Và sau đó chia ra nữa. Và rốt cuộc là chúng ta có vào khoảng 18 hoặc 20 bộ phái như vậy. Gọi là dị bộ, dị là khác nhau. Những cái bộ phái khác nhau. Và tông, tức là những cái tông chỉ, những cái chủ trương của các bộ phái khác nhau. Ví dụ như có bộ phái nói rằng chỉ có hiện tại mới có thật, còn quá khứ và tương lai là không có. Có cái bộ phái khác nói rằng quá khứ cũng có, tương lai cũng có, hiện tại cũng có, tam thế thường hữu, tam thế hằng hữu. Cái đó là bộ phái Thuyết Nhất Thiết Hữu Bộ. Thì nó có những cái điểm khác nhau như vậy. Tức là mỗi bộ phái nó có những cái tông chỉ khác nhau. Những cái tem, những cái te khác nhau, những cái thesis khác nhau. Và luân đây tức là cái bánh xe. Tại vì sự phát triển của một bộ phái có thể ảnh hưởng lại những bộ phái khác. Và cái bộ phái đó cũng bị ảnh hưởng trở lại bởi những bộ phái khác. Và nó luân chuyển như vậy cho nên gọi là luân sakra, là bánh xe. Vajumitra viết tác phẩm này vào khoảng thế kỷ thứ 4 sau Đức Thế Tôn nhập diệt. Thành ra những điều này Ngài nghe, Ngài nói thì cũng rất gần với sự thật. Tác phẩm này đã được dịch 4 lần ra tiếng Hán. Và cái văn bản mà chúng ta sử dụng là bản dịch của thầy Huyền Trang. Chúng ta cũng có một bản dịch bằng tiếng Tây Tạng. Nhưng mà chúng ta còn có nhiều tư liệu khác do các bộ phái khác truyền lại. Và so sánh các tư liệu chúng ta thấy có nhiều điểm khác nhau. Chúng ta có tư liệu bằng tiếng Pali. Ví dụ như là trong Dipavamsa, tức là đạo sử. Thì cái cách kể chuyện lại các bộ phái chủ trương như thế nào và phát triển như thế nào, thì cái bộ Dipavamsa thì là chịu ảnh hưởng của truyền thống Nam Tông ở Tích Lan. Và vì vậy cho nên chúng ta có nhiều tư liệu, và mỗi tư liệu nó có mang cái phần khách quan, mang một cái sự thật, và nó cũng mang cái phần chủ quan của mình. Và do cái sự nghiên cứu so sánh mà chúng ta đi tới được một cái nhìn
nó có thể tổng hợp được tất cả những cái thấy khác nhau. Ví dụ như là Dị Bảo Tông Luân Luận tuy là nó có giá trị thật, nhưng mà thầy Vajumitra nó thuộc về một cái tông phái gọi là hữu bộ. Và hữu bộ Sarvastivada là căn cứ của nó là Kashmir, miền Bắc. Cái hồi đó ở trong Thượng Tọa Bộ nó chia ra làm hai phái. Tại Chúng Bộ chưa nói tới, trong Thượng Tọa Bộ nó chia ra làm hai phái. Một phái gọi là phân biệt thuyết bộ và một phái gọi là hữu bộ. Nhưng mà hình như Hoa Dục thích cái phân biệt thuyết bộ nhiều hơn, cho nên hữu bộ mới di cư lên miền Bắc. Và Kashmir là cái chỗ đóng đô của hữu bộ. Và hữu bộ đã tồn tại suốt 1000 năm ở đất Kashmir. Và từ đó thì giáo lý của hữu bộ nó đã truyền sang nhiều nước ở Trung Á và nó truyền sang Trung Hoa. Và vì vậy cho nên thầy Vajumitra là người thuộc hữu bộ. Và vì vậy cho nên nói tốt cho hữu bộ, làm như là tất cả các tông phái khác là đều do hữu bộ mà ra hết. Và vì vậy cho nên khi mà các nhà khoa học họ so sánh tất cả những cái văn kiện để lại, gốc tiếng Phạn, gốc tiếng Pali, gốc tiếng Tây Tạng, gốc chữ Hán, thì họ đã tổng hợp lại. Và cái bản mà các thầy, các sư cô được phát ra cách đây 15 năm á, là kết quả của cái công trình nghiên cứu đó. Cái này gần với sự thật nhiều nhất là tại vì đã tham cứu tất cả các tư liệu. Thì Chủ nhật tới mình sẽ ghi tên những cái tư liệu đó và mình bắt đầu sử dụng cái tư liệu này. Tại vì tư liệu này là tư liệu mà mình đã in ra rồi. Luật tứ phần mà chúng ta đang hành trì nó thuộc về Pháp Tạng Bộ. Và chúng ta cũng sẽ có cơ hội học hỏi về những cái chủ trương, những cái tông chỉ của Pháp Tạng Bộ. Pháp Tạng Bộ cũng tin rằng chỉ có hiện tại mới có thật, còn quá khứ tương lai là không có. Pháp Tạng Bộ không tin vào cái chú thuyết trung âm thanh. Những cái đó là những cái chúng ta cần phải học. Chúng ta học để có thể thấy được cái sự phân phái về quá trình phát triển của các tư tưởng. Và chúng ta thấy được cái sự thực tập của chúng ta. Chúng ta có thể thấy được chúng ta chuyên chở được bao nhiêu những cái giáo lý nòng cốt của Đức Thế Tôn. Điều này rất là quan trọng. Chúng ta ở Việt Nam, chúng ta đã từng theo đạo Bụt Đại Thừa lâu đời rồi. Nhưng mà gần đây chúng ta có cái tư trào, có cái khuynh hướng muốn trở về, muốn đem đạo Bụt Đại Thừa về tắm ở trong dòng suối Nguyên Thủy để trắc nghiệm, để tìm hiểu, để thấy rằng những cái gì trong Đại Thừa mà chúng ta đang thực tập nó nối tiếp được, nó phản chiếu được cái tinh thần của đạo Bụt, của Đức Thích Ca. Để cho chúng ta có thêm niềm tin, để cho chúng ta có khả năng chế tác được những cái pháp môn mới, nó chuyên chở được cái tinh hoa của đạo Bụt, của Đức Thế Tôn. Và trong 20 năm nay, 22 năm nay, quý vị đã được học hỏi và thực tập cái thứ Phật Pháp đó, tức là đạo Bụt Đại Thừa
được về tắm mình ở trong cái dòng suối Nguyên Thủy và buông bỏ những cái không cần thiết để chúng ta có thể đi gần với Đức Thế Tôn càng nhiều càng tốt. Và vì vậy cho nên cái chủ đề của khóa tu chúng ta là đạo buộc ngày nay, bỏ đại buộc ngày mai. Thấy được đạo buộc ngày nay thì chúng ta thấy được đạo buộc ngày mai. Một cái đạo buộc có thể tiếp tục phục vụ được con người và có thể trường tồn được với văn hóa, với lịch sử, với núi sông. Không những ở châu Á mà còn ở châu Âu, châu Mỹ, châu Phi và châu Úc. Thì quý vị phải học hỏi bằng cái tinh thần đó, bằng hai con mắt đó, bằng cái lỗ tai đó. Và chúng ta phải có cái ước nguyện là phải làm cách mạng cái nền giáo dục Phật Pháp ở trong nước cũng như ở ngoài nước. Chúng ta không có thể nào tiếp tục học hỏi theo cách cũ và thực tập theo cách cũ. Chúng ta luôn luôn tiếp nhận và duy trì những cái châu báu của truyền thống. Nhưng mà chúng ta có bổn phận phải làm giàu cho truyền thống và phải loại ra truyền thống những cái không đích thực là của Phật Pháp.